Thì đây nè anh chị, đây sẽ là nhận dạy biệt thự đơn lập tại phân khu Xuân Harbour 2. Thì để em Duyên sẽ dẫn anh chị đi xem thiết kế mặt bằng của những căn này như thế nào. Dạ, đây thì em Duyên đang đứng trên đường số 40. Thì đây sẽ là mặt bằng của một căn biệt thự đơn lập 12 x 20. Thì căn này tổng diện tích sàn là 301 m², một trệt 2 lầu. Để em quay bên trong nhà cho anh chị xem.